cái bao mình tuân chân gen dòng nó support ra lên tuân chân yang YouTube kama challenge and thank you so much for all your support and for all your, being supportive and please keep on supporting us dunia hi ale phone yang camera hoi lu zin ken yang thil khan ki ngai tu in trong hi nei na ve pi win lang chimma sanga chin lung se ten a subscribe lo lai ho alo ale like bol lo ho lung se ten subscribe nei bol pi lang like yang nei bol pi share yang bol lo win lang zo ting la chun unboxing kan bol ka min nei na ve pi te ho dunia unboxing kan bol ding chu hi a hele kan a hau ta yang khai pun anei zo yang khai pun hi yang le subscriber ho ni ngai du na za lo le ni support za lo a dunia hi ken jo fan ta khat ki la in ho adima ma hin chi unboxing kan bol nom hi chi fan cho hi a hele chi e phone hi ha le Realme Narzo 30 Pro 5G a hi in ama hi a phone hi a feature ho in sei mai leng a feature ama hi a Dimensity na a Dimensity 800 UC 5G processor a hi ama hi 5G processor a hi in so a battery hi 30 watts I think 5000 mAh battery a hi Chichu 5000 mAh battery 30 watts charge pa hi chi within 30 minutes full hi thei chong che he di wa khan se in setting le camera here le 48 MP here front camera real camera 48 MP in amai camera triple camera in setting le 120 Hz ultra smooth display here display dan na le ama hi a size ka ai se lang 6.5 inch a hi na je chu a hi in chi unboxing kan bol di a hi in kan bol hon di a hi in a hon ana vevin lang gp a lit dan a hoi dan neu dan ni a size so na mi ta wa na mu the no a su kan bol di hi sorry chỉ là phone nào phone cover rau pa hi a phone hi là chỉ phone cho a phone cho chỉ hi na ama lang chỉ monitor ki da display hi nên là anh lăng chị ở viết trong thì dáng thuần na gaming là ngã xây đi ngã hồi nè tôi like khăn tôi đi ra PUBG ông dùng được PUBG cái chuyện này nụ má nụ hết chị tôi like thì professional ta ai uy sao không nuôi Android phone nào đi ngã vàng Realme Narzo 30 Pro Max chị 5G pa hệ game thì nụ mi PUBG cái chuyện này nụ mi chẳng cần xây bị chú hiện tin tu nhà thì charger yang complete nín charger yang hi ama hi 800 UC chỉ ấy na ama charging speed pa của 800 UC chỉ ấy in chỉ charger khao hi ama within 30 minutes only 30 minutes fully yang the battery I think le battery so dan ko 5000 mAh ấy na 30 minutes charging full pa chu more than 4 hours ne no ta naman the chị hiện này chị chưa hiện tôi nhà đình video chăn chơi tàn trên cái bảo mình ở tiền lệ đồng sĩ tại chạy đình subscribe please subscribe share and like nên là bao nhiêu thank you